Chào bạn, có một hội viên nêu ra một câu hỏi rất thú vị. Bán đảo Đông dân là nơi hội tụ văn minh Ấn Độ và văn minh Đông Á. Vậy liệu có thể nói rằng việc Đại Việt chinh phục Champa cho thấy văn minh Đông Á mạnh mẽ hơn văn minh Ấn Độ? Thật ra trước đây mình đã làm một video giải thích rằng sự suy thoái của Ấn Độ giáo tại Đông Nam Á bắt đầu từ việc Đông Bắc Ấn Độ bị các đế quốc Hồi giáo chinh phục vào khoảng thế kỷ 14. Từ đó, nhiều nơi cũng chuyển sang Hồi giáo hoặc chuyển sang từ Sri Lanka hấp thụ Phật giáo Nam truyền. Điều đó cho thấy Đông Nam Á thiếu tầm lớp tinh hoa Ấn Độ giáo tại bản xứ. Một khi kênh nhập khẩu văn hóa bị chấm dứt, thì Ấn Độ giáo cũng không còn duy trì được nữa. Vì vậy, việc Đại Việt chinh phục Champa không chỉ đơn giản là thắng lợi quân sự, yếu tố quan trọng hơn là sự suy thoái của Ấn Độ giáo cũng khiến người Champa dần mất đi năng lực tổ chức. Trong khi đó, Đại Việt vẫn còn đội ngũ quan liêu nho giáo với năng lực tổ chức cao. Người Champa một khi bị đánh bại trên chiến trường thì sẽ khó tái xây dựng tổ chức chính trị, rất dễ bị sắp xếp vào hệ thống quản lý của Đại Việt, thậm chí chủ động biệt hóa. Nhưng theo ghi chép của Việt sử là từ khi nhà Lý thành lập, Champa đã chủ công Đại Việt luôn có nhiều người Cham nhập cơ vào Đại Việt. Đôi khi cũng có thủ lĩnh Champa xin Đại Việt sắc phong làm vua, nghĩa là không cần chờ Ấn Độ giáo suy thoái tại Đông Nam Á. Ngay từ khi Đại Việt vừa mới thành lập thì đã có năng lực tổ chức cao hơn Champa. Thế thì đó là vì văn minh Đông Á vốn có năng lực tổ chức cao hơn văn minh Ấn Độ, hay chỉ đơn giản là vì Đại Việt có tổng lớp tinh hoa văn hóa độc lập, còn Champa thì luôn không có. Có lẽ đối với một số người, câu hỏi trên đặt trong bối cảnh ngày nay đã không còn nhiều ý nghĩa nữa, bởi vì hiện nay toàn bộ Đông Nam Á đều chịu xung kích của văn minh phương Tây, đều phải học tập phương Tây. Vậy việc tìm hiểu văn minh Ấn Độ hay văn minh Đông Á mạnh hơn cũng có ý nghĩa gì? Mình xin cho rằng các ý như vậy có thể bỏ lỡ một xu hướng đang diễn ra ngay trước mắt chúng ta. Mỹ đang lên kế hoạch thực hiện chủ nghĩa biệt lập, không cùng làm cảnh sát thế giới mà rút về châu Mỹ, sau đó sẽ giao từng khu vực cho các đồng minh chăm lo. Thay vì Mỹ một mình chủ đạo trật tự thế giới, tương lai có thể sẽ là nhiều cường quốc phối hợp cùng duy trì trật tự thế giới. Việc Mỹ hiện nay sử dụng quân sự ở nhiều nơi chính là để đẩy nhanh kế hoạch này, cụ thể là nhằm phá vỡ trục đồng minh Nga, Trung Quốc, Iran. Khi không còn đối thủ đe dọa văn minh hiện đại nữa thì Mỹ có thể yên tâm rút về châu Mỹ, sau đó Đông Nam Á có thể sẽ được giao cho hai cường quốc khu vực chăm lo, Nhật Bản và Ấn Độ. Khi đó, lịch sử văn minh Đông Á và văn minh Ấn Độ cạnh tranh ảnh hưởng tại Đông Nam Á có thể sẽ tái diễn. Tại mình cho rằng nếu điều đó thực sự xảy ra thì Việt Nam sẽ có lợi thế rất lớn, vì có thể lặp lại lịch sử thuộc về văn minh Đông Á, cho nên có năng lực tổ chức cao hơn các nước Đông Nam Á khác. Tất nhiên, thời đại đã thay đổi, mình cho rằng lợi thế này sẽ không còn được phát huy thông qua quan lại nho giáo biết chữ Hán như trước kia, mà sẽ thông qua những nhân viên chuyên nghiệp và doanh nhân trong các ngành nghề, những người biết hòa nhập việc tu dưỡng tinh tịnh vào trong công việc tuổi mới sáng tạo và phát triển đạo đức nhẹ nhẹ. Và nếu người Việt không nhìn nhận điều đó, có thể sẽ không kế thừa được di sản của văn minh Đông Á, có thể sẽ bị chiêm thành hóa, tức là thiếu nội lực để tuổi mới sáng tạo. Tiếp theo mình xin từ từ giải thích.